Vâng, với tầm giá hơn 400 triệu một chút, anh em quý vị các bạn đã sở hữu một dòng xe tầm 5 tấn của nhà đầu tư Thiên Thắng. Với động cơ 70 kW cộng với turbo tăng áp, quá khỏe đúng không anh em? Cầu to, tỷ số chuyển 6.33, nhíp 2 tầng, phanh hơi lốc kê. Nhà máy đã lắp ráp với lốp 750/16, lốp là lẵng nha anh em. Thùng 286, 1m8, 76 phân, khoảng 4 khối anh em ạ. Khóa điện, kính điện, điều 2 chiều, cộng thêm cái cửa sổ trời, hợp lý. Ôi màu à, 1, 2, 3, 4, ủi nhiều màu lắm, rất nhiều màu cho anh em lựa chọn. Hãy gọi cho chúng tôi số điện thoại bên dưới